Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Sau bao nhiêu thời gian im hơi lặng tiếng úp mở, cuối cùng nhà sản xuất tinh nghịch đã tiết lộ rằng bộ phim sẽ đi theo đúng nguyên tắc và có sự xuất hiện của Vương Bình. Và nhiều bạn thắc mắc thì tại sao lại có Vương Bình? Vậy thì có lẽ nhà sản xuất sẽ tạo ra cảnh hồi tưởng ngày hôm đó Vương Lâm và Liễu My đã không có may có con với nhau. Vương Lâm và Liễu My đã không may có con với nhau các bạn nhé. Và có Vương Bình rồi, hành trình hóa phàm lần 2 của Vương Lâm cũng bắt đầu. Đồng hành cùng hai cha con lần này còn có cả Tôn Thái nữa. Vậy thì bạn có biết Tôn Thái rốt cuộc cưng chiều Vương Bình đến nhường nào không? Thậm chí vì đứa trẻ ấy, lão đã chấp nhận kết thúc sinh mạng của mình sớm hơn dự định. Đầu tiên, nói đến chuyện này phải bắt đầu từ khi Vương Lâm đưa Vương Bình về ở ẩn tại thôn Lạc Diệp. Tại đây, hắn đã rũ bỏ toàn bộ lệ khí sắp phạt trên người, chỉ mong mang đến cho con trai một cuộc đời bình thường và an yên. Còn Tôn Thái lão lại trở thành người yêu thương Vương Bình nhất trong ngôi làng này. Căn nhà gỗ của lão nằm ngay sát vách nhà Vương Lâm suốt 5 năm trời. Lão nhìn Vương Bình từ một đứa trẻ sơ sinh ngây dại trong tạ lót dần lớn lên thành một cậu bé. Tuy thân hình gầy gò nhưng ánh mắt lại vô cùng trong sáng. Tình yêu thương mà lão dành cho cậu bé từ lâu đã vượt qua ranh giới xóm giềng thông thường, thậm chí còn thiêng liêng hơn cả máu mủ ruột già. Mùa đông năm đó ập đến một cách thật bất ngờ, trời chưa kịp lập đông mà tuyết lớn đã phong tỏa cả ngôi làng. Khi ấy, Vương Bình đã lên 10, nhưng vì từ nhỏ vốn ốm yếu nên vóc dáng gầy gò hơn hẳn những đứa trẻ cùng trang lứa, thoạt nhìn chỉ như mới 7-8 tuổi. Sáng sớm, khi trời vừa tờ mờ sáng, Tôn Thái đã ngồi trên chiếc ghế trúc ngoài sân, ánh mắt hiền từ dõi theo Vương Bình đang ngồi ngẩn ngơ bên hiên cửa. Đôi má cậu bé đỏ bừng vì rét, nhưng vẫn ngoan cố ngồi đó bầu bạn cùng vị lão nhân cô độc. Đối với đứa trẻ này, Tôn Thái thực sự thương yêu từ tận đáy lòng. Nếu không phải Vương Lâm từng kiên quyết nói sẽ không để đứa bé này bước vào con đường tu đạo, lão thật sự muốn dốc cạn cả tâm huyết một đời để truyền thụ lại cho cậu toàn bộ những gì mình có. Tháng ngày bình yên cứ thế trôi qua, cùng với sự trưởng thành của Vương Bình, chấp niệm theo đuổi thiên đạo của Vương Lâm cũng lặng lẽ chuyển hóa thành tâm tư của một người cha bình thường, chỉ biết âm thầm dõi theo hình bóng con suốt 15 năm qua. Ngoại trừ mỗi đêm phải vận công xua tan đi oán khí trong cơ thể Vương Bình, hắn chưa từng thi triển thêm bất kỳ thần thông nào khác, tựa như đã hoàn toàn lãng quên đi sức mạnh của bản thân. Thế nhưng, chính sự lãng quên ấy, một luồng cảm ngộ về lệ sinh trong vòng xoáy luân hồi sinh tử, đã lặng lẽ thăng hoa. Xuân qua thu tới, chớp mắt lại 6 năm nữa trôi qua, mùa thu năm ấy đại hạn của Tôn Thái dường như đã đến sớm hơn dự định. Khi lão nằm thoi thóp trên giường bệnh, người kề cận tiễn đưa lão chỉ có hai cha con Vương Lâm. Vương Bình lúc này đã 16 tuổi, dung mạo cậu ngày càng giống Liễu My, tuy chỉ có đôi mắt là hệt như Vương Lâm, thuần khiết mà trắng đen rõ ràng. Còn Vương Lâm, hắn bình thản như Tôn Thái trên giường bệnh, chậm rãi cất lời, chuyện năm xưa đáp ứng ông ta, hắn nhất định sẽ làm được. Mọi sự trên thế gian này chung quy đều không thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử. Tôn Thái hướng mắt nhìn hai cha con đang đứng trước giường, khẽ nở một nụ cười. Nghe được lời hứa của Vương Lâm, lão nhìn hắn thật sâu, khắc ghi bóng hình kẻ đã cùng mình trải qua ân oán, vướng mắc suốt nửa đời người vào tâm trí thêm một lần nữa. Làn danh sinh tử hóa ra lại ngắn ngủi đến vậy. Tôn Thái mỉm cười rồi nhắm nghiền hai mắt. Vương Bình nhìn gương mặt bình thản của Tôn Thái lúc ra đi, không kiềm được mà bật khóc nức nở. Đứng bên cạnh, Vương Lâm đưa tay xoa đầu con trai, ánh mắt thoáng buồn nhẹ nhẹ. Để rồi sau đó, mộ phần của Tôn Thái được đặt ở ngọn núi phía sau làng. Tấm bia mộ do đích thân Vương Bình độc đẽo, bên trên khắc dòng chữ Mộ Tôn Thái, phía dưới ghi rõ nghĩa Tôn Vương Bình. Một năm sau ngày Tôn Thái qua đời, hôm ấy Vương Lâm cầm một khúc gỗ trên tay, hắn đang tỉ mỉ chỉ dạy Vương Bình cách điêu khắc. Động tác của hai cha con giống nhau như đúc, ngay cả thần thái cũng tương tự. Khi ánh hoàng hôn cuối cùng buông xuống, Vương Lâm cầm lấy bức tượng do Vương Bình tạc cẩn thận ngắm nghía. Bức tượng tuy có chút thô ráp nhưng đã toát lên được 3 phần thần vận, hình dáng được khắc trên đó không ai khác chính là Tôn Thái. Vương Bình cúi đầu khẽ giọng hỏi: "Cha, tại sao cha không cho con học những pháp thuật tiên nhân mà Tôn gia để lại?" Đến đây, Vương Lâm khẽ thở dài, trong chuyện này Tôn Thái rốt cuộc vẫn không tuân theo ý nguyện của hắn, nếu không vì muốn lén truyền thụ thuật tu đạo cho Vương Bình mà động đến sinh cơ, lão đã chẳng phải ra đi sớm hơn tận 4 năm như thế. Thân làm cha, Vương Lâm không phải là một người độc đoán, hắn nhìn Vương Bình chậm rãi đáp: "Bởi vì cuộc đời của một kẻ tu đạo không phù hợp với con." Thế vậy, cậu bé hỏi: "Cha à, những khẩu quyết tu đạo mà Tôn gia truyền dạy, con chưa từng tu luyện từ trước đến nay, đều chưa từng." Nghe thế, Vương Lâm gật đầu, tất cả những điều này hắn đương nhiên đều thấy rõ. Nhìn cha, cậu bé lại hỏi tiếp: cha cũng là một vị tiên nhân đúng không?" "Ta chưa thể gọi là tiên nhân, chỉ là một tu sĩ mà thôi." "Ý của cha là cha muốn Bình Nhi trải qua một cuộc đời bình thường, chứ không phải bước theo dấu chân của cha để trở thành một tu sĩ sao?" Nghe vậy, Vương Lâm đặt bức điêu khắc của Vương Bình xuống nhẹ giọng đáp: "Đúng vậy, vậy nếu Bình Nhi không cam lòng thì sao? Cuộc đời tu đạo không phù hợp với con, từ nay đừng nhắc lại câu chuyện này nữa." Giọng nói của Vương Lâm tuy nhẹ nhàng nhưng lại mang theo sự kiên định vô cùng. Chỉ có điều, sâu trong đáy mắt hắn, ở một góc khuất mà Vương Bình không thể nhìn thấy, lại hiện lên một nỗi thống khổ. Sau đó, hắn đứng dậy bước vào gian phòng nhỏ, ngay khoảnh khắc bước chân đi vào, giọng nói của hắn chậm rãi vang lên: "Bình Nhi, mau uống thuốc đi."
Nghe thế, Vương Bình trầm mặc một hồi lâu, khẽ thở dài một tiếng rồi đứng dậy đi vào phòng. Sự uy nghiêm của người cha dẫu chưa từng bộc lộ ra ngoài, nhưng trong lòng cậu lại vô cùng to lớn. Cậu bất lực không thể phản kháng, chỉ đành tuân theo ý nguyện của phụ thân, chấp nhận trải qua một kiếp người bình thường. Khi Vương Bình đã uống thuốc xong và ngoan ngoãn nằm trên giường, giọng nói của Vương Lâm lại văng vẳng vọng đến nói: ngoại trừ việc tu đạo, mọi sự trên thế gian này ta đều có thể cho con. Câu nói này theo các bạn, nó ẩn chứa điều gì? Đó có phải là điều khiến Vương Lâm day dứt nhất hay không? Thật khó để trả lời đúng không các bạn? Dù cho thế nào, chỉ biết rằng Vương Bình chính là người Vương Lâm thương xót nhất đúng không nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!